nha. Đừng để cá nó hạ xuống con. Cho bố tí. Con biết câu cá ấy. Đừng đi. Đừng. Đi đấy. Cá nhỏ đấy, có cái cá to, cá to kìa, mà này, cá to, bực cái mạnh đây cá to, mới có câu à? Mời cô với. Bố lên câu. Bố để như này mất tổng câu. Bố để như này à? Đây thành quả hai cho con tôi đây. Cá chấm. Con này chắc phải tầm khoảng gần 2 cân. To lắm. Bố